xuống, mặt nhìn xuống. 1 2 3 4 5 6. Thế thì hai tay lên trước, hai tay thấp. Thì nó khi tay vào chẳng tay mò quay nục lên, mặt nhìn lên. Thở ra, hai tay thẳng đầu xuống, sit bằng tay tay hop bằng. Nó khi tay vào lên chẳng tay. Thở ra, tay tay xuống. Nó khi tay vào thở ra, tay tay xuống. Một lần nữa, nào khi tay vào thở ra, tay tay xuống. Lần cuối last và nào khi tay vào chịu đấy, mặt nhìn lên. 1 open your chest. 2 3 4 5 6. Thở ra, hai tay thẳng đầu xuống. Chịu đấy. 1 2 3 4 5 6. Thế thì hai tay lên cao, hai tay đắm tay. Interlock your finger. Then now hít tay vào, tay thẳng lưng thẳng. Thở ra, tay tay bên trái, mắt nhìn lên. Bend your body, left side. Now hít tay vào, lưng thẳng. Thở ra, đôi bên slowly, tay tay bên phải. Một lần nữa, nào hít tay vào, thở ra, tay tay bên trái. Nào hít tay vào, thở ra, đôi bên. Lần cuối last và nào hít tay vào, thở ra, tay tay bên trái. Giữ đấy, hold, stay. 1 2 3 4 5 6. Then now hít tay vào, thở ra, tay tay bên phải. Right side hold. 1 hai tay thẳng. 2 mắt nhìn lên. 3 4 5 6. Thế thì hai tay thẳng. Then now hít thở ra, hai tay sang trái, đầu xuống, tay thẳng, lưng thẳng. Hít thở bình thường. Take normal breath. Now hít tay vào, tay tay hai tay lên. Thở ra, đôi bên slowly, tay tay bên phải. Drop your palm right side. Now hít tay vào, lên. Thở ra, tay tay sang trái, hai tay xuống, đầu xuống, lưng thẳng. Now hít tay vào, lên. Thở ra, tay tay xuống. Lần cuối last và now hít tay vào, thở ra, tay tay bên trái, giữ right left side, hold, hai tay thẳng. 1 2 hít thở bình thường. 3 4 5 6. Then now hít tay vào, thở ra, đôi bên slowly, tay tay bên phải chỉ hít thở bình thường. 1 2 3 4 5 6. Đầu lên, hai tay lên. Then now hít tay vào, thở ra, hai tay sau, hai tay xuống, mà mình lên, tay thẳng, mà mình lên cao. Từ từ mông xuống, hai tay lên. Then now hít tay vào, thở ra, tay trái bên phải quay xuống, đầu xuống, tay phải lên cao. Drop your head, drop your shoulder. Lift your right hand. Now hít tay vào, hai tay lên. Thở ra, hai tay xuống, mà mình lên, tay thẳng, mà mình lên chuột. Push your hip forward. Từ từ mông xuống, hai tay lên. Now hít
lên. Lift your left hand. Now hít tay vào lên lần với nhá. Last one. Thở ra, hai tay xuống, từ từ mâm lên, mỏi núp lên. Open your chest. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mâm xuống, hai tay lên. Now hít tay vào, thở ra, tay chạy bên phải, quay xuống đầu xuống, tay phải lên. Go slowly. Từ từ. Lift your right hand. Hold. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít tay vào lên. Lần cuối last one, hai tay xuống mà mình lên. Dù đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mông xuống, hai tay lên. Then now hít thở ra slowly từ từ xuống. Dù đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, đầu lên, hai tay lên, mắt nhìn lên. Nó hít tay vào, hai tay thẳng. Thở ra, hai tay sau, đầu xuống, mắt nhìn xuống. Bend forward, cúi xuống. Một lần nữa, nào hít tay vào, lên, hai tay lên, tay thẳng, từ từ mỏi, núp lên. Open your shoulder. Thở ra, từ từ cúi xuống, bend forward, hai tay sau. Lần cuối last one. Now hít tay vào, lên, hai tay lên, từ từ hai tay chắp tay, mỏi, núp lên. 1, 2, open your shoulder. 3, 4, 5, 6. Thở ra, hai tay sau, hai tay xuống, tay thẳng, đầu xuống, sit, squeeze your belly. Bend forward. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ok, đầu lên, hai tay lên, thở ra, hai tay xuống, chân thẳng, relax, lấp chân. Từ từ trục chân thẳng lưng thẳng, then slowly chân phải cập, chân trái thẳng, hai tay lên cao. Now hít thở ra, đầu xuống, đầu chắp chân, slowly từ từ chân trái nắm gọt chân. Hai tay lên. Now hít tay vào, từ từ tay trái xuống, mầm lên, slowly từ từ cố lên chị, mầm lên cao. Từ từ mầm xuống, hai tay lên, slowly từ từ thở ra, bend forward, cúi xuống, chân thẳng, lưng thẳng. Một lần nữa, nào hít tay vào, thở ra, tay trái xuống, xoay quay, mầm lên, lift your hip up. Cố lên, cố từ từ. Mầm xuống, nào hít tay vào, thở ra, cúi xuống, bend forward. Làm cuối nhá. Last one. Now hít tay vào, thở ra, tay xuống, mầm lên, dù đấy, slowly từ từ. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mông xuống, hai tay lên. Nó hít thở ra, đầu xuống, đầu chấp chân, hít thở bên thấp. Bend forward. Try to touch your forehead on your knee. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Đầu lên, hai tay lên. Now hít thở ra, chân phải lên cao. Slowly từ từ tay thẳng, chân thẳng, lưng thẳng. Dù đấy. 1, hold. 2, 3, 4, 5, 6. Hai tay cấp tới, chân lên cao, đầu chắp chân, chân thẳng, lưng thẳng. Bend your elbow, lift your leg more up. 1, 2, 3, 4,
5 6 tay chạy thế nào hít thở ra tay phải 6 mắt nhìn 6 1 2 3 4 5 6 gập tay phải then slowly chân thẳng mắt nhìn lên chu đây 1 2 3 4 5 6 rồi nó hít thở chặt chân phải bên trái hai tay lên cao một lần nữa tay trái xuống mầm lên slowly từ từ go lên try 1 2 3 4 5 6 rồi thì mầm xuống hai tay lên rồi nó hít thở chặt slowly từ từ nhé tay trái nắm gót trên tay phải xuống lưng thẳng twist here look back 1 2 3 4 5 6 rồi thì hai tay lên rồi nó hít thở rồi hai tay xuống từ từ bên trái cầm xuống nút xuống cổ slowly từ từ chỉ hai tay sang ngang cầm xuống nút xuống drop your chest drop your chin mắt nhìn thẳng lưng thẳng 1 2 3 4 5 6 tay phải chân phải nằm bàn chân phải lên cao slowly từ từ mắt mình lên chân thẳng go lên try 1 2 3 4 5 6 ok từ từ chân xuống hai tay cấp tay đầu lên then now hít tay vào thở để hai tay xuống quay lại come back chân thẳng đôi chân slowly từ từ chân trái cất chân phải thẳng lưng thẳng hai tay lên gạo then now hít thở ra đầu xuống đầu chấp chân quỳ xuống cổ đầu xuống now hít tay vào lên thở ra tay phải xuống mầm lên xoay quay cô lên trái mầm xuống để nó hít tay vào thở ra đầu xuống đầu chấp chân một lần nữa nào hít tay vào thở ra tay phải xuống mầm lên cô lên trái mầm xuống hai tay lên để nó hít tay vào thở ra cúi xuống lần cuối last one nào hít tay vào thở ra tay phải xuống mầm lên slowly từ từ chiều đấy 1 2 3 4 5 6 từ từ mông xuống hai tay lên nó hít thở từ đầu xuống đầu chấp chân hít thở bên thuộc bên forward 1 2 3 4 5 6 đầu lên hai tay lên từ từ chân chạy lên cao hai tay nắm bàn chân lên tay thẳng chân thẳng lưng thẳng hít thở bên thuộc 1 2 3 4 5 6 hai tay gập tới từ từ chân lên cao slowly từ từ chân thẳng lưng thẳng đầu chóp chân 1 cô lên cô 2 3 4 5 6 tay phải tay trái 6 mặt nhìn sau đôi chân 1 chân trái 2 3 4 5 6 chân trái chị slowly từ từ gập tay trái chân lên mắt nhìn lên chỗ đây chân thẳng đầu lên 1 2 3 4 5
Xào đầu lên. Then now hít thở just slowly chân trái bên phải, tay phải xuống cổ. Từ từ xoay quay mà mình lên. Lift your hip up. Mắt nhìn lên chỗ đấy. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ mông xuống. Hai tay lên. Then now hít thở just slowly, tay phải chân trái nắm gót trên. Tay trái sau lưng, tay xuống, mắt lên sau. 1, twist left side. 2, 3, 4, 5, 6. Then now hít tay vào, thở cho hai tay xuống, từ từ nhìn bên phải, slowly từ từ hai tay gập tay, cầm xuống, ngực xuống, drop your chest, drop your chin, hai tay sang ngang cổ, cầm xuống, mắt nhìn thẳng, dù đây hít thở bình thường, open your hands shoulder level. 1, lưng thẳng, mắt nhìn thẳng. 2, 3, 4, 5, 6. Tay chạy chân chạy nằm bàn chân. Then slowly chân chạy lên cao, chân thẳng. Lift your left leg up. More way. 1, open your shoulder. 2, 3, 4, 5, 6. Từ từ chân xuống, slowly hai tay gập tới, đầu lên, quay lại. Then now hít thở, tay xuống, chân thẳng, left chân relax.